Rồi nó cho mình trục x trục y để làm gì? Em thấy nó bị lệch bố cục không? Ở dưới này cái chữ này nó sẽ sát hơn ở cái gạch ở phía dưới, chữ ở trên nó bị dư nhiều. Nếu như mình thêm cái nội dung thì đây là cái cụm text bar ha, mình sẽ dời cái trục y nó lên trên. Rồi chữ ở dưới này mình sẽ dời cái trục y nó lên trên. Đấy, em nhìn vô thì những cái tụi em học rồi đó, giờ tụi em phân biệt được xy chưa? Thực sự là có một số bạn ngay cả xy vô chưa quen, chưa có biết position, chưa có nắm được nó nha. Ban đầu cứ kéo kéo rằng là ok em kéo được rồi là em được, không phải đâu. Cuối cùng em quay lại nó cái em cũng không hiểu chức năng của nó làm sao hết trơn á. Rồi ở đây mình hiểu chức năng thì mình bấm vô, còn scale ở đây thì nó sẽ scale đều hết, bên y hay bên x gì nó cũng scale đều hết. Đó là cái scale, còn cái position thì x y ở đây thì mình sẽ cân lại chỗ này. Rồi ví dụ như chữ KOV mình thấy là mình muốn cho nó to lên và nó gần bằng với lại cái chữ P. Nó có sẽ những cái bố cục sắp xếp cái typo ha, thì đây nó ngay cái chữ C này không có đẹp, mình muốn nó gần ngay cái chữ P. Ý đồ ok, mình sẽ cho cái phông nó lên và nó ngay cái chữ Y nữa, thấy không? Nó sẽ xéo xuống ngay cái chữ Y ngay đây luôn. Đó là cũng là một cách. Em coi nè, ví dụ như chữ biên tập ở đây đúng không, chữ Da Vinci ở đây, nhưng mà cái hàng ngang qua nè, nếu như mà ở đây nó sẽ thiếu, nó ngang qua bên này nó thiếu tí xíu thì ở bên trên này nó cũng phải cân. POV cho xuống tí xíu cho nó cân, thấy không? Rồi chữ picture xuống, chứ không phải mình bỏ vô mình bỏ đại nha, mình cân lại, mình nhìn cái sắp xếp và mình sẽ cân lại cho nó ok. Rồi chữ Y xích lên xíu nè, từ đây qua đây nó hở, từ đây trên này nè, chữ B viết in đầu tiên lên đây nó hở nè, thì em có thể bấm vô program, em ra cái Control R và mình để ở đây. Control R bấm vô program ha, xong mình nhấn cái phím tắt là Control R để nó ra cái rule. Thì đấy, để mình sẽ ước chừng nó nè, thấy không? Thì để em biết sử dụng cái phần mềm nó đều là cơ bản hết. Đừng, nhiều bạn thích cái gì đó nó cao siêu lắm nhưng mà cái cơ bản không có là nó cũng rối nùi ở dưới à. Mấy cái cơ bản này không có nắm thì em có hiểu được cái luật của phần mềm, cái cách sử dụng của phần mềm. Cái nào nó cũng sẽ tương tự như vậy hết trơn á, nó có nguyên tắc chung của nó hết, cái luật của nó hết.